mùa đông khắc nghiệt ập tới, nhiều viễn cảnh tồi tệ được nêu ra ở Ukraine. Giữa lúc ấy, Liên minh NATO nhóm họp thảo luận về viện trợ cho quốc gia Đông Âu. Bên cạnh đó, Mỹ có thể công bố thêm viện trợ cho Ukraine bên lề hội nghị NATO. Theo New York Times, trận địa ở Bakhmut trở thành cơn lốc hủy diệt đối với quân đội Nga và Ukraine. Trung Quốc nói 2 tàu tấn công đổ bộ TIP-075 sẵn sàng tác chiến. Nhật muốn tăng ngân sách quốc phòng lên 2% GDP vào năm 2027. Triều Tiên đánh dấu 5 năm tuyên bố hoàn thiện lực lượng hạt nhân. Liên Hợp Quốc cảnh báo xung đột Israel-Palestine đang lên đỉnh điểm. Thượng Hải tiếp tục xét nghiệm COVID-19 hàng loạt sau báo cáo biểu tình. Tất cả sẽ được cập nhật trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, dù xung đột Nga-Ukraine đã bước sang tháng thứ 10, nhưng diễn biến về điểm nóng này vẫn là chủ đề được thế giới quan tâm. Hãng tin Sputnik hôm 29 tháng 11 báo cáo các ngoại trưởng NATO sẽ nhóm họp tại thủ đô Bucharest của Romania trong 2 ngày 29 và 30 tháng 11. Mục đích nhằm thảo luận tăng cường viện trợ cho Ukraine trong bối cảnh mùa đông khắc nghiệt đang đến rất gần. Theo Reuters, người đứng đầu NATO ông Jens Stoltenberg sẽ kêu gọi các đồng minh cam kết viện trợ mùa đông nhiều hơn cho Kiev. Các ngoại trưởng NATO họp tại Bucharest sẽ tập trung tăng cường hỗ trợ quân sự cho Ukraine như hệ thống phòng không và đạn dược, cũng như thảo luận về viện trợ quân sự phi sát thương. Một phần của khoản viện trợ phi sát thương này như nhiên liệu, vật tư y tế, thiết bị mùa đông và thiết bị gây nhiễu máy bay không người lái đã được chuyển giao thông qua gói hỗ trợ của NATO. Nga thừa nhận nhắm vào cơ sở hạ tầng Ukraine, nhưng phủ nhận có ý định làm tổn thương người dân. Nga đã phát động chiến dịch quân sự đặc biệt hồi tháng 2 với mục tiêu được công bố ban đầu là phi quân sự hóa và phi hạt nhân hóa Ukraine, đồng thời giải phóng hoàn toàn Donbass. Các nước phương Tây đã áp đặt nhiều biện pháp trừng phạt đối với Nga và đã cung cấp vũ khí cho Ukraine. Ngoại trưởng Sergei Lavrov cho biết bất kỳ lô hàng nào chứa vũ khí cho Kiev sẽ trở thành mục tiêu hợp pháp của Nga. Trong khi đó, tờ Guardian hôm 29 tháng 11 dẫn lời các quan chức cấp cao của Mỹ cho biết nước này dự kiến sẽ công bố các khoản viện trợ tài chính đáng kể cho Ukraine. Mục tiêu nhằm giúp Kiev đối phó với thiệt hại sau các cuộc tấn công của Nga vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Khoản viện trợ dự kiến được Ngoại trưởng Antony Blinken công bố bên lề cuộc họp của NATO tại thủ đô Bucharest của Romania. Khoản này là đáng kể và chưa phải cuối cùng, theo quan chức Mỹ giấu tên cho hay. Dù không nêu thêm chi tiết, nhưng vị quan chức lưu ý, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã lập danh sách 1,1 tỷ đô la cho chi tiêu năng lượng ở Ukraine và Moldova. Đức, nước chủ tịch nhóm G7, đã triệu tập một cuộc họp vào chiều ngày 29 tháng 11 bên lề hội nghị NATO nhằm thảo luận về cuộc khủng hoảng năng lượng do xung đột Nga-Ukraine gây ra. Romania cũng như nước láng giềng Moldova đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi xung đột khi phải tiếp nhận nhiều người tị nạn. Theo số liệu được trích dẫn bởi Washington, gần 80.000 người tị nạn hiện đang ở Bucharest. Liên quan đến diễn biến ở chiến trường Ukraine, theo New York Times, trong 9 tháng xung đột quân sự với Nga, Ukraine đã ăn mừng nhiều chiến thắng lớn, phá vỡ vòng vây của đối phương ở thủ đô Kiev, đẩy quân Nga khỏi khu vực Kharkiv và thành phố cảng Kherson. Nhưng thành phố Bakhmut thuộc Donbass đã trở thành một cơn lốc hủy diệt đối với quân đội của cả hai nước. Trong nhiều tháng, hai bên đã triển khai nhiều binh lính và vũ khí đến trận địa này. Theo New York Times, Nga đang thực hiện mọi nỗ lực giành quyền kiểm soát thành phố Bakhmut, còn Ukraine quyết tâm giữ vững tuyến phòng thủ. Hậu quả gần như thảm khốc. Thành phố từng có dân số khoảng 70.000 người này đang dần bị chia cắt. Và giờ đây, theo người dân và binh lính Ukraine, cuộc bắn phá bên trong và xung quanh Bakhmut đang ở cường độ chưa từng thấy. Chiến tuyến ở vùng ngoại ô thành phố trông giống như một cảnh trong Thế chiến thứ hai. Đêm xuống, người dân còn có thể nghe thấy tiếng máy bay phản lực Nga gầm gừ trên bầu trời. Theo các binh sĩ, người dân địa phương và quan chức quốc phòng Mỹ, Ukraine đã triển khai hàng loạt quân tiếp viện đến Bakhmut, bao gồm lực lượng đặc nhiệm và lực lượng phòng vệ lãnh thổ. Còn Nga đã điều động hàng loạt đơn vị mới với sự hỗ trợ từ các lực lượng quân sự của Nga đến Kherson, theo giới chức quốc phòng Mỹ. Theo New York Times, cường độ của các cuộc tấn công đã khiến giới phân tích quân sự bối rối, nhưng giờ cả hai bên đều thấy rằng khó duy trì tốc độ tấn công như hiện nay. Tờ báo Mỹ nhận định Nga được cho là đang tìm kiếm đạn dược từ Triều Tiên và Iran.
còn Ukraine tiếp tục yêu cầu thêm đạn pháo từ NATO và các nước khác, mặc dù kho dự trữ của những nước này cũng dần cạn kiệt. Cuộc giao tranh giành Bakhmut đã trở thành trận chiến tiêu hao. Các quan chức quốc phòng Mỹ ước tính rằng Nga và Ukraine mỗi bên ghi nhận khoảng 100.000 người thương vong trong suốt xung đột. Tuy nhiên, con số này chưa thể xác minh và thương vong ở Bakhmut thậm chí còn nhiều hơn thế, tờ New York Times cho biết. Thưa quý vị, quan hệ Mỹ-Nga đang ở mức thấp nhất kể từ sau chiến tranh lạnh. Tuy nhiên, hai bên vẫn tiếp tục các nỗ lực đối thoại. Vừa qua, các quan chức cấp cao của Mỹ và Nga đã thực hiện một số cuộc điện đàm, trong đó có Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin và người đồng cấp Nga Sergei Shoigu. Theo hãng tin TASS, ngày 29 tháng 11, Mỹ khẳng định tầm quan trọng trong việc duy trì các kênh liên lạc với Nga. Ngoài Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ-Nga, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ Mark Milley và người đồng cấp Nga Valery Gerasimov cũng đã có cuộc điện đàm trước đây. Theo người phát ngôn của Lầu Năm Góc, việc duy trì các cuộc đối thoại là rất quan trọng. Mỹ duy trì một số kênh liên lạc để thảo luận các vấn đề an ninh then chốt với Nga trong trường hợp khẩn cấp nhằm ngăn các tính toán sai lầm, sự cố quân sự và leo thang căng thẳng, người phát ngôn Lầu Năm Góc tuyên bố hôm 28 tháng 11. Theo một số nguồn tin mà Reuters ghi nhận được, quân đội Mỹ và quân đội Nga đã thiết lập một đường dây liên lạc dành riêng cho tình hình xung đột tại Đông Âu. Một quan chức Mỹ cho biết đường dây liên lạc này được sử dụng đúng một lần trong 9 tháng qua. Quan chức giấu tên này tiết lộ rằng Washington đã thực hiện cuộc gọi thông qua đường dây giảm xung đột để truyền tải những lo ngại trong bối cảnh các hoạt động quân sự của Nga diễn ra gần cơ sở hạ tầng quan trọng ở Ukraine. Mặc dù vị quan chức từ chối nêu rõ hoạt động nào của Nga khiến Mỹ phải lên tiếng báo động, nhưng đã có những bằng chứng cho thấy quân đội Nga đã giao chiến với Ukraine gần các cơ sở năng lượng quan trọng như nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu và đập thủy điện Nova Kakhovka. Được biết, đường dây nóng quân sự chỉ là một trong nhiều cách mà quân đội Mỹ và Nga vẫn duy trì để liên lạc trong những tình huống thực sự cần thiết. Hãng tin TASS ngày 29 tháng 11 cho hay, trả lời phỏng vấn với tờ Vedomosti, thành viên phái đoàn Nga dự cuộc họp của tổ chức G20, bà Svetlana Lukash cho rằng tuyên bố chung sau hội nghị thượng đỉnh G20 cho thấy các quốc gia G7 không còn chi phối tổ chức G20 nữa. Cụ thể, bà Svetlana Lukash nhận định, tất nhiên các thành viên G7 thống nhất hơn so với các nước khác trong khối G20. Họ nhóm họp trước và đưa ra một số quyết định chung, đơn cử như về việc cô lập một bên khác như thế nào. Tuy nhiên, rõ ràng G7 đã thất bại. Tiếng nói của họ không còn thống trị tổ chức G20 nữa. Theo hãng tin TASS, bà Lukash còn cho biết các vấn đề chính cần có sự đồng thuận chung là tình hình ở Ukraine và các thỏa thuận về ngũ cốc. Tuyên bố chung hoàn toàn phù hợp với lợi ích của Nga và tiếng nói của phương Tây không thể chi phối. Bà Lukash lưu ý rằng các quốc gia, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đều đã bày tỏ quan điểm về tình hình ở Ukraine, nên tổ chức G20 không cần đưa ra những đánh giá thêm về cuộc xung đột. Tuyên bố của tổ chức G20 có chứa thông điệp lên án nhưng không phải nhắm vào Nga mà là chỉ trích cuộc chiến đang xảy ra ở Đông Âu. Trong suốt cả năm nay, phương Tây đã tìm cách chứng minh rằng Nga phải chịu trách nhiệm cho tất cả cuộc khủng hoảng đang diễn ra trên thị trường lương thực và năng lượng. Tuy nhiên, văn bản vừa tuyên bố lại chứng minh điều ngược lại. Tuyên bố chung của G20 cho thấy có nhiều ý kiến khác nhau về cuộc xung đột ở Ukraine và cả tác động của các lệnh trừng phạt mà phương Tây áp lên Nga, bà Lukash nói. Thưa quý vị, Trung Quốc tiếp tục các nỗ lực tăng cường năng lực quốc phòng. Hải quân nước này hôm 27 tháng 11 tuyên bố các tàu tấn công đổ bộ Type 075 của Trung Quốc đã sẵn sàng tác chiến. Nhiều ý kiến cho rằng các tàu lớp này sẽ đóng vai trò then chốt nếu Bắc Kinh triển khai chiến dịch quân sự với đảo Đài Loan. Trên mạng xã hội, Hải quân Trung Quốc thông báo 2 tàu tấn công đổ bộ đầu tiên thuộc Type 075, Hải Nam và Quảng Tây đã hoàn thành các bài kiểm tra huấn luyện, bao gồm bài tập bắn đạn thật. Video được đăng trên tài khoản Weibo của Hải quân Trung Quốc cho thấy 2 tàu đang thực hiện các bài tập trên biển, bao gồm hoạt động ứng phó với tình huống khẩn cấp, đánh chặn tên lửa bay đến gần, triển khai trực thăng trên khoang và đổ bộ. 2 con tàu đã tốt nghiệp giai đoạn huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu. Hải quân Trung Quốc tuyên bố nhưng không đưa ra thời gian hoặc địa điểm của cuộc diễn tập. Từ khi chương trình huấn luyện bắt đầu, tàu Quảng Tây đã hoàn thành tất cả các chủ đề huấn luyện và xây dựng khả năng hoạt động tổng thể như một phương tiện tấn công đổ bộ. Đài CCTV dẫn lời đô đốc Su Che cho hay. Theo South China Morning Post, tàu Quảng Tây đã đi vào hoạt động đầy đủ trong vòng chưa đầy 1 năm, được đánh giá tương đối nhanh. Lý do vì tàu Type 075
nặng 40.000 tấn đã được nâng cấp đáng kể so với người tiền nhiệm, tàu tấn công đổ bộ tiếp 071, nặng 25.000 tấn. Tàu Hải Nam và Quảng Tây mang số hiệu 31 và 32, lần lượt được đưa vào hoạt động vào tháng 4 và tháng 12 năm 2021. Tàu tiếp 075 là tàu tấn công đổ bộ lớn nhất trong biên chế của Hải quân Trung Quốc. Tàu có sàn đáp ứng đủ cho 6 trực thăng cất cánh cùng lúc. Tàu có khả năng chở 30 trực thăng, bao gồm các dòng Z-20 và Z-18 do Trung Quốc sản xuất và Ka-52 do Nga sản xuất, để thực hiện nhiệm vụ chống ngầm, cảnh báo sớm hoặc tác chiến. Với 7 tầng sàn, con tàu có thể chở 35 phương tiện đổ bộ hoặc 3 tàu đổ bộ đệm khí, cùng khoảng 1.000 lính thủy đánh bộ và phương tiện. Loại tàu này có thể chở tới 10 xe tăng chiến đấu chủ lực 99A, 20 xe bộ binh bọc thép tiếp 05 và 50 xe tải địa hình cùng lúc. Nhiều ý kiến cho rằng tàu tiếp 075 sẽ đóng vai trò then chốt nếu Trung Quốc triển khai chiến dịch quân sự với đảo Đài Loan. Đầu tháng này, Hải quân Trung Quốc thông báo con tàu thứ 3 của lớp này, tên An Huy, đã đi vào hoạt động. Thậm chí nước này có kế hoạch đóng thêm 5 tàu tiếp 075 nữa, theo South China Morning Post. Chuyển sang tình hình các quốc gia khác, đài NHK hôm 29 tháng 11 đưa tin, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã chỉ thị các bộ trưởng tăng ngân sách quốc phòng hàng năm và các ngân sách liên quan khác lên 2% GDP vào năm tài khóa 2027. Động thái được đưa ra giữa lúc căng thẳng khu vực Đông Bắc Á lên cao sau các vụ thử tên lửa của Triều Tiên. Ông Kishida đã gặp Bộ trưởng Quốc phòng Hamada Yasukazu và Bộ trưởng Tài chính Suzuki Shunichi vào hôm 28 tháng 11. Thủ tướng nói rằng ông sẽ đưa ra quyết định nhằm đảm bảo tăng chi tiêu quốc phòng sau khi xem xét các khoản thu chi vào cuối năm. Ông kêu gọi hai bộ trên thảo luận về vấn đề này với các đảng liên minh cầm quyền. Theo NHK, chính phủ Nhật Bản hiện đang soạn thảo chương trình quốc phòng cho giai đoạn trung hạn và ngân sách cho giai đoạn 5 năm, bắt đầu từ năm tài khóa 2023. Ông Kishida cho biết, cần đảm bảo một khoản ngân sách đủ lớn để tăng cường khả năng phòng thủ của Nhật Bản. Bộ trưởng Tài chính Suzuki nói với báo giới hôm 29 tháng 11 rằng ông hy vọng sẽ đảm bảo một nguồn doanh thu ổn định thay vì dựa vào việc phát hành trái phiếu. Theo vị Bộ trưởng, tăng thuế có thể là một lựa chọn để đảm bảo nguồn thu ổn định, cùng với việc xem xét các khoản chi tiêu khác. Bộ trưởng Nhật Bản nói ông sẽ thảo luận vấn đề này với các đảng cầm quyền. Trong khi đó, Triều Tiên hôm 29 tháng 11 đánh dấu 5 năm kể từ khi nhà lãnh đạo Kim Jong-un tuyên bố lực lượng hạt nhân của nước này đã hoàn thiện. Bình Nhưỡng hiện tuyên bố rằng họ có khả năng tấn công lãnh thổ Mỹ, theo đài NHK. Theo NHK, năm 2017 đánh dấu lần đầu tiên Triều Tiên phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM Hwasong-15. Đầu tháng này, Triều Tiên đã phóng một mẫu ICBM mới và lớn hơn, được gọi là Hwasong-17. Các chuyên gia cho rằng Bình Nhưỡng có thể đưa toàn bộ nước Mỹ vào tầm bắn của vũ khí này. Hôm 27 tháng 11, Triều Tiên nhấn mạnh đã phóng thành công vũ khí mạnh nhất thế giới. Nhà lãnh đạo cũng thăng cấp cho các quan chức quân đội và phong cho bệ phóng ICBM danh hiệu Anh hùng Triều Tiên. Cùng ngày, hãng thông tấn nhà nước KCNA đưa tin, ông Kim Jong-un đang có kế hoạch xây dựng lực lượng hạt nhân mạnh nhất thế giới. Mục tiêu cuối cùng đằng sau chương trình hạt nhân của Triều Tiên là sở hữu một lực lượng tuyệt đối, chưa từng có trong thế kỷ, ông Kim tuyên bố. Thông báo được đưa ra sau khi nhà lãnh đạo thị sát thử tên lửa Hwasong-17 và cam kết đáp trả các mối đe dọa hạt nhân của Mỹ bằng vũ khí hạt nhân vào ngày 18 tháng 11. Theo KCNA, tên lửa Hwasong-17, một tên lửa khổng lồ về lý thuyết có khả năng mang đầu đạn hạt nhân tới lãnh thổ Mỹ. Ông Kim gọi tên lửa này là vũ khí chiến lược mạnh nhất thế giới. Theo nhà lãnh đạo, các nhà khoa học Triều Tiên đã tạo ra một bước tiến nhảy vọt tuyệt đối trong việc phát triển công nghệ đầu đạn hạt nhân trên tên lửa đạn đạo. Với sự phát triển của ICBM mới, ông Kim nhấn mạnh, Triều Tiên đã cho thế giới thấy tương lai của nhà nước khi tiến tới mục tiêu xây dựng quân đội mạnh nhất thế giới. Trong một bức thư gửi cho ông Kim gần đây, các nhà khoa học từ Học viện Khoa học Quốc phòng Triều Tiên cho biết, vụ phóng tên lửa đánh dấu một chiến thắng lịch sử vĩ đại đối với đất nước và thể hiện chủ quyền của Triều Tiên. Ông Ankit Panda, chuyên gia nghiên cứu chính sách hạt nhân tại Quỹ vì Hòa bình Thế giới Carnegie, cho biết đây là lần thứ 3 Bình Nhưỡng công bố video phóng tên lửa kể từ năm 2017. Trước đó, Triều Tiên đã từng chia sẻ nhiều hình ảnh về các cuộc thử nghiệm vũ khí để chứng minh với thế giới rằng họ sở hữu khả năng răn đe hạt nhân. Thưa quý vị, theo hãng tin Sputnik, hôm 29 tháng 11, Nga và Lào đã khai mạc cuộc tập trận chung.
trong đó có sự tham gia của các đơn vị xe tăng và bộ binh, cơ giới thuộc quân khu miền Đông Nga và quân đội Lào. Bộ Quân sự Nga thông báo lễ khai mạc diễn ra tại Lào. Phía Nga có sự tham dự của Bộ Tư lệnh Quân khu và các đơn vị binh chủng phối hợp. Phía Lào có lãnh đạo Bộ Tổng tham mưu Quân đội Lào. Các đơn vị bộ binh cơ giới và xe tăng của cả hai quốc gia cũng tham gia sự kiện. Theo Trung tướng Panchen Bunphan, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Lào, mục đích cuộc tập trận là nhằm phát triển tình hữu nghị giữa hai nước, đồng thời giúp hoàn thiện năng lực quốc phòng của hai bên. Theo Thiếu tướng Nga Vladimir Kulikov, đây là lần thứ 3 các đơn vị Nga và Lào trong đội hình chiến đấu sẽ cùng triển khai hoạt động, tiến hành chiến dịch chống các tổ chức cực đoan theo phương châm sát cánh vì hòa bình và an ninh. Sau một loạt các cuộc tấn công của Thổ Nhĩ Kỳ và Iran vào căn cứ người quốc, Iraq tiếp tục tăng cường lực lượng quân sự để bảo vệ an toàn lãnh thổ. Theo hãng tin TASS, cổng thông tin Shafak News của chính phủ Iraq ngày 28 tháng 11 cho biết, quốc gia này đang tiến hành thành lập 2 lữ đoàn quân sự để bảo vệ khu vực biên giới giáp với Iran. Phó Chủ tịch Ủy ban An ninh và Quốc phòng Iraq, ông Savan Sidin cho biết, các thành viên lữ đoàn quân sự sẽ bao gồm cư dân người quốc ở Iraq. Lữ đoàn này được triển khai tại các khu tự trị người quốc gần khu vực biên giới với Iran. Chính phủ phân bổ ngân sách liên bang tài trợ cho lực lượng này. Được biết vào tuần trước, Hội đồng An ninh của chính phủ Iraq đã quyết định áp dụng một loạt các biện pháp nhằm tăng cường bảo vệ biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ và Iran, sau khi hai nước này ném bom ồ ạt vào khu vực người quốc ở miền Bắc đất nước. Quân đội Iraq đã củng cố 10 tiền đồn dọc biên giới và những lực lượng bổ sung như các đơn vị tình báo cũng được triển khai. Theo hãng tin TASS, kể từ cuối tháng 9, Tehran đã tấn công các căn cứ của người quốc tại Iraq, với lý do các lực lượng này đang cố gắng gây bất ổn ở Iran. Sau đó, Thổ Nhĩ Kỳ cũng tiến hành các cuộc không kích ở miền Bắc Iraq và Syria vào đêm ngày 19 tháng 11 và rạng sáng ngày 20 tháng 11. Các đợt tấn công có mục tiêu nhắm vào căn cứ của Đảng Công nhân Người Quốc PKK khi Thổ Nhĩ Kỳ buộc đảng này chịu trách nhiệm về vụ tấn công cực đoan ngày 13 tháng 11 ở Istanbul khiến 6 người thiệt mạng. Thưa quý vị, xung đột giữa Israel và Palestine đã kéo dài suốt hơn 2 thập kỷ. Gần đây, tình hình bạo lực tiếp tục xảy ra tại khu vực Dải Gaza, khiến Liên Hợp Quốc phải lên tiếng cảnh báo. Theo hãng tin Reuters, khi phát biểu trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong ngày 28 tháng 11, điều phối viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về tiến trình hòa bình Trung Đông, ông Thor Wennesland cho biết, sau nhiều thập kỷ bạo lực dai dẳng, những vấn đề liên quan đến việc mở rộng khu định cư bất hợp pháp, đàm phán không hiệu quả và tình trạng chiếm đóng trái phép ngày càng nghiêm trọng, khiến căng thẳng xung đột giữa Israel và Palestine một lần nữa lên đến đỉnh điểm. Ông Wennesland cho biết, rõ ràng triển vọng đối thoại đã trở nên lu mờ, đặc biệt là khi các vòng đàm phán vào năm 2007 và 2014 không đạt được tiến triển. Trước đó, theo lực lượng phòng vệ Israel, trong ngày 24 tháng 11, tại khu vực bị chiếm đóng ở bờ Tây, các tay súng Palestine đã thu giữ thi thể của một thiếu niên người Israel tại một bệnh viện ở thị trấn Jenin, nơi cậu được đưa đến sau một tai nạn xe hơi. Sau đó, 3 binh sĩ Israel đã bị chính quyền giam giữ vào hôm 28 tháng 11 do cáo buộc đánh bom gần thành phố Bethlehem để trả đũa hành động nói trên của các tay súng Palestine. Theo Reuters, các thành viên khác của Hội đồng Bảo an cũng bày tỏ sự lo ngại về tình hình khu vực Dải Gaza. Đại sứ Anh tại Liên Hợp Quốc, bà Barbara Woodward cho rằng không có lời biện minh nào cho các hành vi bạo lực. Mỗi sinh mạng mất đi là một bi kịch đối với cộng đồng. Chuyển sang một số tin tức đáng quan tâm khác. Thưa quý vị, hàng nghìn cảnh sát đã xuống đường biểu tình ở Bruxelles, Bỉ hôm 28 tháng 11. Theo Reuters, dòng người yêu cầu cải thiện điều kiện làm việc cũng như nêu lên lo ngại về an toàn sau khi một viên cảnh sát khác bị đâm tử vong ở Bruxelles trong tháng này. Theo Reuters, cảnh sát Thomas Monjoy bị tấn công vào tối ngày 10 tháng 11. Một người đàn ông Bỉ, Yassin Mahi, 32 tuổi, đã bị bắt với cáo buộc giết người. Chúng tôi vẫn đang chờ đợi các chính trị gia tôn trọng lực lượng cảnh sát hơn. Sau sự kiện đáng tiếc vừa qua, tôi và các đồng nghiệp vẫn tiếp tục làm việc. Một sĩ quan cảnh sát tên Philippe Hendrick nói với Reuters, các hiệp hội cảnh sát cho biết họ hy vọng sẽ có phản ứng cứng rắn hơn đối với bạo lực cũng như kêu gọi tiền lương cao hơn. Thưa quý vị, đạp xe thật vui, thân thiện với môi trường và đang ngày càng phổ biến hơn ở Barcelona, thành phố lớn thứ nhì Tây Ban Nha.
Reuters cho biết thành phố này đang tổ chức chương trình đoàn xe đạp Barcelona, hay gọi ngắn gọn là Bicibus. Chương trình này cho phép hàng trăm trẻ em có thể đạp xe an toàn đến trường học nhờ đi theo đoàn một cách trật tự. Các nhóm như vậy đã trở nên quen thuộc khắp các con đường của Barcelona. Đây là một dự án dân sự được Hội đồng thành phố hỗ trợ. Nó bắt đầu từ tháng 3 năm 2021 với một tuyến đường rộng ở khu vực Sarria. Giờ đây, chương trình mở rộng đến 15 tuyến đường và đã truyền cảm hứng cho thành phố Glasgow của Scotland hay thành phố Portland của Mỹ. Cô bé Lena Sirenak, 8 tuổi, đã đạp xe trên đường Istanbul mỗi thứ Sáu hàng tuần cùng với bố mình. Ông là một trong những tình nguyện viên đảm bảo an toàn cho trẻ em đạp xe tới trường. Con gái tôi luôn thức dậy hào hứng trong ngày đạp xe. Nó có động lực để dậy sớm vào hôm đó. Người bố Pablo chia sẻ. Chuyến đạp xe trên đường Istanbul bắt đầu từ lúc 8 giờ 30 phút sáng và mất khoảng 25 phút để trẻ em đi hết con đường dài 2,5 km. Trên đường có 3 trường học. Cảnh sát Barcelona luôn đi theo hộ tống đoàn xe trẻ em và có thêm sự giúp sức của 80 phụ huynh tình nguyện tham gia. Ban tổ chức ước tính rằng hơn 700 người đã tham gia các tuyến đường đạp xe khác nhau trong năm học 2020-2021, tương đương với khoảng 15.000 lượt đi đến các trường học khác nhau của Barcelona trong thời gian đó. Jordi Horniros, nhà quy hoạch đô thị và nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Khoa học và Công nghệ Môi trường tại Đại học Tự trị Barcelona cho biết, dự án đạp xe cũng nhằm khuyến khích thói quen về chọn phương tiện giao thông thân thiện hơn với môi trường. Chuyên gia chia sẻ, chúng tôi dự đoán rằng những đứa trẻ tham gia chương trình Bicibus vẫn sẽ yêu thích xe đạp hơn khi chúng lớn lên. Đó là thói quen vận động tốt cho sức khỏe và thân thiện với môi trường. Chúng tôi nghĩ rằng có lẽ xe đạp cũng có thể trở thành phương tiện yêu thích của các gia đình khi đi du lịch sau chương trình Bicibus này. Người dân ở Thượng Hải đã quay trở lại với các cuộc xét nghiệm COVID-19 hàng loạt vào hôm 29 tháng 11 sau khi diễn ra các cuộc biểu tình phản đối chính sách Zero Covid, theo Reuters. Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 28 tháng 11 đã phủ nhận có làn sóng phản đối về chính sách này. Hãng tin Reuters cho hay hàng trăm người đã xuống đường biểu tình hôm 27 tháng 11 ở thành phố Thượng Hải. Tuy nhiên, theo Reuters, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 28 tháng 11 nhấn mạnh sự cần thiết của chính sách Zero Covid, đồng thời nói họ không nhận thấy có phản đối rộng rãi về chính sách chống dịch này. Khi được báo chí đặt câu hỏi về vấn đề một số người dân biểu tình phản đối Zero Covid, ông Triệu Lập Kiên cho biết, điều mà phóng viên nhắc đến không phản ánh sự thật đang diễn ra. Trung Quốc đang tuân theo chính sách Zero Covid một cách chủ động và có điều chỉnh dựa trên hoàn cảnh thực tế. Và trong lúc chúng ta đang thảo luận, Trung Quốc đang áp dụng phiên bản thứ 9 của hướng dẫn chống dịch và 20 biện pháp hạn chế COVID-19. Chúng tôi tin rằng với sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc và sự hợp tác của người dân Trung Quốc, cuộc chiến với COVID-19 sẽ giành thắng lợi. Cũng nói về Trung Quốc, đài CCTV đưa tin hai nhà lãnh đạo Trung Quốc và Mông Cổ hôm 28 tháng 11 đã cam kết tăng cường hơn nữa quan hệ song phương. Tuyên bố được đưa ra trong cuộc hội đàm giữa Chủ tịch Tập Cận Bình và người đồng cấp Mông Cổ Ukhragin Khurelsukh. Trong cuộc hội đàm với Tổng thống Mông Cổ Khurelsukh ở Bắc Kinh, ông Tập Cận Bình nói rằng Trung Quốc và Mông Cổ là những nước láng giềng quan trọng của nhau và việc duy trì mối quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác lâu dài, ổn định giữa hai nước nhằm phục vụ lợi ích của hai dân tộc. Đối mặt với sự bất ổn ngày càng gia tăng trong môi trường quốc tế, Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Mông Cổ để xây dựng một cộng đồng Trung Quốc-Mông Cổ có chung tương lai nhằm đảm bảo sự phát triển ổn định và lâu dài. Chủ tịch Trung Quốc cho biết Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Mông Cổ để tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau, tôn trọng sự lựa chọn con đường phát triển của nhau và hỗ trợ lẫn nhau trong các vấn đề liên quan đến lợi ích cốt lõi và các mối quan tâm lớn. Ông kêu gọi các nước tiếp tục hợp tác chặt chẽ, sớm mở các kênh kết nối mới và tích cực thúc đẩy việc xây dựng hành lang kinh tế Trung Quốc-Mông Cổ-Nga. Ông Tập Cận Bình nói thêm rằng Trung Quốc sẵn sàng hợp tác chặt chẽ với Mông Cổ để cùng bảo vệ chủ nghĩa đa phương, từ chối đấu đầu và duy trì sự đoàn kết và hợp tác trong cộng đồng quốc tế. Về phần mình, Tổng thống Mông Cổ Khurelsukh nhắc lại rằng nước này kiên quyết duy trì nguyên tắc một Trung Quốc và sẽ không thay đổi nguyên tắc này dưới bất kỳ hình thức nào. Ông nói, Mông Cổ hoàn toàn ủng hộ sáng kiến phát triển toàn cầu và sáng kiến an ninh toàn cầu do Trung Quốc đề xuất, vì cả hai đều có liên quan đến hòa bình và sự phát triển của nhân loại. Ông nói thêm rằng Mông Cổ muốn tăng cường liên lạc và phối hợp với Trung Quốc trong các vấn đề quốc tế và đóng góp cho hòa bình và phát triển trong khu vực. Hai bên đã ra tuyên bố chung về thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện trong thời kỳ mới.
Sau hội đàm, hai nguyên thủ quốc gia đã chứng kiến lễ ký kết một số văn kiện hợp tác về kinh tế thương mại, đầu tư hải quan và kiểm soát sa mạc hóa. Reuters báo cáo, những người đứng đầu chính phủ của cộng đồng Đông Phi hôm 28 tháng 11 đã gặp gỡ tại Nairobi, thủ đô của Kenya, mục tiêu nhằm thể hiện sự đoàn kết trong việc tìm kiếm một tiến trình hòa bình bền vững ở Cộng hòa Dân chủ Congo. Cuộc đàm phán diễn ra chỉ vài ngày sau khi các nhà lãnh đạo châu Phi tuyên bố ngừng bắn trong một hội nghị thượng đỉnh ở Luanda, Angola. Mục tiêu sự kiện nhằm ngăn chặn các cuộc tấn công của nhóm phiến quân M23. Cựu Tổng thống Kenya Uhuru Kenyatta kêu gọi các nhóm chưa tôn trọng lệnh ngừng bắn nhanh chóng thực hiện lệnh này nhằm mở đường cho các hoạt động hỗ trợ nhân đạo cho người dân. Các nhóm vũ trang vẫn chưa chấm dứt hành động thù địch, chưa tôn trọng các cam kết ngừng hoạt động vũ trang. Điều này cản trở các chiến dịch viện trợ nhân đạo và hoạt động của lực lượng khu vực Đông Phi, ông Kenyatta nói. Bất chấp nỗ lực triển khai các lực lượng giữ gìn hòa bình của Liên Hợp Quốc, hơn 120 nhóm vũ trang vẫn tiếp tục hoạt động trên khắp các vùng rộng lớn ở miền đông Congo, theo Reuters. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.